Năm con lên lớp 12 cũng là năm gia đình mình xảy ra nhiều chuyện rắc rối. Thế nên con quyết định chuyển sang học bổ túc và đi làm thêm để kiếm tiền phụ giúp ba mẹ. Ba nổi giận và khóa cửa, đuổi con ra khỏi nhà. Vì ngày nào con cũng đi làm đến tận khuya. Lúc ấy trong đầu con rối lắm. Con chỉ biết đứng trước cửa khóc rồi cắn chặt răng quay đi. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Về Nhà Ăn Cơm, được thực hiện dựa trên ý tưởng của Colorman và đội ngũ sáng tạo. Đây sẽ là nơi chúng ta sống lại những kỷ niệm thân thương về bữa cơm nhà thông qua những lá thư mà khán giả gửi về cho chương trình. Bởi vì chẳng có ký ức nào về gia đình mà lại có thể thiếu vắng một mâm cơm. Quý vị và các bạn thân mến, bất kỳ ai trong chúng ta cũng sẽ phạm phải ít nhất là một sai lầm lớn trong cuộc đời của mình. Và đây là một cái điều tất yếu trong quá trình trưởng thành của mỗi con người. Nhưng vấn đề ở chỗ là khi chúng ta phạm sai lầm rồi thì chúng ta sẽ đối mặt với cái sai lầm nó như thế nào, và chúng ta nghĩ cách để giải quyết cái sai lầm đó ra sao. Hôm nay thì Colorman sẽ chia sẻ với quý vị và các bạn câu chuyện của một bạn nữ tên là Bích Liên. Bạn sẽ kể về câu chuyện của bạn, về cái sự sai lầm mà bạn phạm phải, về sự xung đột, mâu thuẫn của bạn với ba của bạn, và cách mà bạn đối mặt nó và giải quyết nó như thế nào. Sài Gòn, ngày 23 tháng 7 năm 2019. Thương gửi ba của con. Đây có lẽ là lần đầu tiên con viết thư cho ba. Chắc là ba sẽ bất ngờ lắm khi nhận được thư của con ha ba. Bây giờ con đang ngồi ăn cơm một mình, ăn món cá ba sa kho dứa sốt cà, món khoái khẩu của ba con mình nè ba. Món này mẹ dạy cho con nấu từ năm con học lớp 10. Ngược đời ở chỗ cá là món ăn con cực kỳ ghét, còn ba thì lại thích vô cùng. Thế nên những lần đầu con nấu chủ yếu chỉ để cho ba ăn. Ấy vậy mà lần nào ba cũng ăn vui vẻ, lại còn tấm tắc khen ngon. Những lúc như thế, con cũng hứng thú gắp mấy miếng cá bỏ nhanh vào miệng nhồm nhoàm ăn cơm. Lâu dần món cá kho này trở thành món khoái khẩu của ba con mình, ba nhỉ. Cá ba sa thì nhà nào cũng ăn, nhưng chỉ có nhà mình là có món cá ba sa độc nhất vô nhị ba ha. Nhà người ta thì chỉ có cá ba sa kho dứa hoặc cá ba sa kho cà chua. Còn nhà mình thì cá ba sa vừa kho dứa vừa có sốt cà, thịt cá mềm mềm béo béo, kết hợp cùng lát dứa giòn ngọt, cộng thêm sốt cà ăn với cơm trắng nóng hổi, khiến ba con mình ăn đến líu lưỡi luôn. Bà biết không, cứ mỗi lần nhớ ba, con lại tự làm món này, vừa ăn vừa hồi tưởng lại những chuyện cũ của cả nhà mình. Ngày bé, trong ký ức của con, ba là một người cha nghiêm khắc, gia trưởng và cổ hủ. Con luôn ghen tị với chúng bạn khi họ có một người cha vui tính, dịu dàng và tâm lý. Còn mình chẳng bao giờ có được một lời chúc mừng sinh nhật từ ba, cũng chẳng bao giờ được đi chơi cùng bạn bè. Mọi quyết định đều nằm ở ba. Con chẳng bao giờ được nói ra những gì con nghĩ. Đi đâu nữa đây? Con đi ăn sinh nhật bạn một tí. Không có sinh nhật đầy tháng thôi nói vậy hết, đi vô. Ba, lâu lâu con mới đi chơi một lần mà ba. Không có lâu liếc vô chồng đi học bài thì mới lên phụ mẹ. Không có đi. Con cảm thấy bản thân mình lạc lõng ở chính cái nơi mà người ta gọi là gia đình, cái nơi mà người ta cho rằng là hạnh phúc nhất trên cuộc đời. Năm con lên lớp 12 cũng là năm gia đình mình xảy ra nhiều chuyện rắc rối. Ba phải từ bỏ công việc mà ba đã yêu quý và gắn bó hơn 20 năm. Sức khỏe của mẹ thì ngày càng yếu, gia đình chẳng còn đủ điều kiện để cho con đi học ở ngôi trường mà con mong muốn.
Thế nên con quyết định chuyển sang học bổ túc và đi làm thêm để kiếm tiền phụ giúp ba mẹ. Đúng là cuộc sống khó khăn thật, càng khó khăn hơn khi con chẳng nhận được sự quan tâm, đồng cảm của ba mẹ. Ba nổi giận và khóa cửa, đuổi con ra khỏi nhà. Vì ngày nào con cũng đi làm đến tận khuya. Ba ơi! Ba ơi, mở cửa. Ba. Ba hả? Đi đâu về nè mới về? Con... Cái nhà này không có chứa một đứa con gái nào đi đêm về hết. Đi khỏi nhà tao ngay. Đi khỏi nhà. Ba ơi! Đi ngay tức. Lúc ấy trong đầu con rối lắm. Con chỉ biết đứng trước cửa khóc, rồi cắn chặt răng quay đi. Sau đó nhờ sự giúp đỡ của chị chủ nơi con làm việc, con được thuê lại phòng trọ của chị với giá rẻ. Con vừa duy trì việc học, rồi lại tiếp tục đi làm cả ngày lẫn đêm. Mỗi ngày con được ngủ vỏn vẹn 4 tiếng đồng hồ. Mọi thứ càng khó khăn hơn với một đứa con gái từ nhỏ đến lớn chỉ biết dựa vào ba mẹ. Con chẳng biết phải làm gì, bắt đầu từ đâu. Ở cái tuổi đấy thì con biết phải làm gì để có đủ tiền duy trì cuộc sống đây. Con mệt mỏi quá ba ơi. Nghĩ lại con không biết rồi sau này cuộc sống của mình sẽ ra sao. Con nhớ ba, nhớ mẹ, nhớ cả những bữa cơm cùng gia đình mình. Con muốn về nhà lắm, nhưng con sợ ba lại đuổi con đi. Cứ như thế mà qua 2 năm, mẹ tìm được số của con thông qua một người bạn. Rồi mẹ gọi cho con. Mẹ nói ba nghiêm khắc với con vì sợ con vô tình chơi với bạn xấu, nên ngày đó không cho con tiếp xúc với bạn bè. Ba sợ con hư nên luôn tìm cách giữ con bên cạnh. Rồi mẹ nói ba bệnh, ba lo cho con không làm được gì, ngày nào cũng ủ rũ, chẳng ăn được gì mấy. Con buồn nhiều và cũng suy nghĩ nhiều lắm. Rồi con quyết định bỏ hết tất cả về thăm ba. Đứng ở cửa nhìn ba cầm cụi làm việc. Ba gầy đi nhiều quá. Ba, con về rồi nè. Ba. Con. Sao cho nên mới về? Nhớ con. Trời thì nắng gắt đến độ làm mắt con cay xè.
Con mới cơm cho ba. Để ba vô mèo ăn qua. Lâu lắm rồi ba mới được ăn cơm cá cho kho ha. Để con gắp cho ba một miếng cá nha. Bây giờ con nấu lên tay lắm á, không như hồi xưa đâu. Thử ha. Dạ. Ngon không? Ngon không ba? Ngon ghê hả? Cô Lý á, giỏi lắm nha. Con gái của ba, số 1. Ăn đi con, ăn cá đi ha. Nè, gắp cho cá vô. Ngon. Ngon quá.
Con thấy mình thật may mắn vì sau những khó khăn đã trải qua, con bây giờ trưởng thành hơn, không còn làm cho ba mẹ buồn rầu, còn ba trở thành người cha dịu dàng và tâm lý như con từng ao ước. Ba ơi, chờ con nhé. Con sẽ thật cố gắng kiếm thật nhiều tiền để lo cho ba mẹ, xây một căn nhà nhỏ xinh xắn và ấm cúng cho ba mẹ dưỡng già. À mà ba ơi, cuối tuần này con lại về thăm ba. Cha con mình lại cùng nhau ăn cơm ba nhé. Con yêu ba. Quý vị và các bạn thân mến, gia đình